Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau thất bại của các sĩ tử, không khí trước sân môn Thái học viện trở nên vô cùng nặng nề. Nhưng đúng lúc này, một nhân vật không ai ngờ tới đã bước ra, đó chính là nhị hoàng tử Linh Ngọc Thư. Trận chiến vừa bắt đầu, nhị hoàng tử đã chủ động ra tay trước, thân hình như du long, tung ra chiêu ngũ long rảo sát, 5 con rồng lửa từ 5 ngón tay lao ra, bao vây và thiêu đốt đạo tử. Đồng thời, nhị hoàng tử cũng tụ khí thành kiếm, đâm thẳng vào trung tâm ngọn lửa. Thế nhưng, đạo tử vẫn bình an vô sự, hắn dùng phất trần chặn đứng long kiếm, một chưởng phá tan ngũ long bay vút lên không trung, từng sợi phất trần hóa thành kiếm quang sắc lẹm, chém bay thủ cấp kim long. Tần Mục đứng xem mà kinh ngạc, công pháp Cửu Long Đế Vương công của Hoàng Thất quả thực vô cùng bá đạo, không chỉ biến pháp thuật thành những đòn tấn công cương mãnh không khác gì chiến kỹ. Hơn nữa, nhờ tu luyện tại Thái học viện, nơi hội tụ long khí nên nguyên khí của nhị hoàng tử dồi dào vô tận. Trong lòng tán thưởng là thế, nhưng Tần Mục lại quay sang nói với Linh Dục Tú: "Nhị ca, người sắp thua rồi." Lời vừa dứt, cục diện trên không trung đã định đoạt. Đạo tử Lâm Hiên lấy pháp thuật đối pháp thuật, phất trần trong tay hóa thành hàng ngàn thanh kiếm tinh vi, điên cuồng tấn công. Nhị hoàng tử dù chống đỡ quyết liệt nhưng vẫn không thể địch lại, trong nháy mắt đã trúng nhiều vết thương, đành rơi xuống đất nhận thua. Sự thất bại của nhị hoàng tử, một trong những nhân vật hàng đầu Thái học viện, đã dập tắt hoàn toàn nhuệ khí của các sĩ tử. Mọi người quay sang thúc giục Tần Mục, nhưng hắn thẳng thừng đáp: "Ta vừa trở thành sĩ tử Thái học, chỉ nghe một bài giảng ở Hàm Quang Điện, không có học được võ học của Thái học viện, cho dù đánh thắng thì thế nào, cũng không thể xem như là bản lĩnh của Thái học viện. Hơn nữa, ta là vứt bỏ dân đại khư, các ngươi vốn là muốn đuổi ta đi, hiện tại lại muốn cho ta ra mặt thay Thái học viện, còn có chuyện tốt bực này sao?" Cũng trong lúc này, ở trên đỉnh núi, trong Thái học điện, tin tức thất bại liên tiếp truyền về khiến các vị quốc tử giám và tế tiểu mặt mày xám xịt. Cuối cùng, khi không còn ai dám ra khiêu chiến, một vị tế tiểu đã nổi nóng, gây ra một cuộc tranh cãi nảy lửa, đổ lỗi cho nhau giữa các điện. Giữa lúc hỗn loạn, các đệ tử của quốc sư Duyên Khan đã đến. Thế nhưng, sau khi cân nhắc, thiếu niên tổ sư đã đưa ra một quyết định bất ngờ. Ông cho rằng để đệ tử quốc sư ra tay sẽ cho đạo môn cái cớ để tạo phản. Thay vào đó, ông quyết định mời quốc sư đến đây. Mọi người đều ngơ ngác, không hiểu ý đồ của đại tế ti. Bá Dân tế tiểu nghi ngờ, hỏi liệu quốc sư có thể dạy ra một người đánh bại đạo tử trong 3 ngày không? Thiếu niên tổ sư chỉ cười đầy ẩn ý, ông liếc mắt về phía Tần Mục dưới núi rồi thầm nghĩ: tiểu tử thúi này không có lợi thì không ra mặt, lần này mời quốc sư tới, coi như tiện nghi cho hắn rồi. Tại phủ quốc sư, sau khi nghe tin, quốc sư Duyên Khang lập tức hiểu ra ý đồ của lão hồ ly đại tế ti. Ông không chỉ đồng ý đến giảng đạo mà còn cẩn thận ngụy tạo vết thương trên người, làm ra vẻ bệnh tật ốm yếu để che mắt phản tặc có thể ẩn giấu trong Thái học viện. Ngay sau đó, tiếng chuông triệu tập vang lên, tất cả sĩ tử tập trung trước Thái học điện. Quốc sư Duyên Khang xuất hiện, tuyên bố sẽ mở đàn giảng kiếm trong 2 ngày. Vừa bước xuống bậc thang, khí thế của quốc sư đã như một thanh kiếm vô tình áp lên đầu tất cả mọi người. Ông dõng dạc nói: "Cái gì gọi là kiếm? Kiếm vì sao không thể là âm thanh, ánh sáng, màu sắc hay ánh mắt?" Lời nói của ông phá vỡ hoàn toàn những hiểu biết thông thường về kiếm pháp, khiến Tần Mục cũng phải toát mồ hôi lạnh. Quốc sư Duyên Khang tuyên bố, trên cơ sở 14 chiêu kiếm cơ bản, ông đã sáng tạo ra thêm vài chiêu mới. Chiêu đầu tiên ông dạy chính là quấn. Ngay lập tức, ông biểu diễn vô số kiếm quan tinh tế quấn lại thành một cột kiếm đâm thẳng về phía trước, vừa là một thể thống nhất, vừa chứa vô vàn biến hóa. Tần Mục nhận ra đây chính là phiên bản hoàn hảo của chiêu thức mà tên sĩ tử đã dùng và bị đạo tử đánh bại. Cơ sở kiếm pháp của quốc sư vững chắc đến mức khiến Tần Mục phải thán phục. Tiếp theo, quốc sư giảng giải chiêu thức cực kỳ tỉ mỉ, Tần Mục với nền tảng vững chắc đã nhanh chóng lĩnh ngộ. Thế nhưng, các sĩ tử khác lại vô cùng chật vật. Sau khi giảng xong, quốc sư yêu cầu mọi người thử luyện tập. Trong khi các sĩ tử khác đang loay hoay, Tần Mục lại gặp phải một vấn đề nan giải. Nguyên khí của hắn quá tinh khiết và hùng hồn, mỗi một tia nguyên khí lại to bằng cánh tay, dùng thứ này để tạo cột kiếm thì sẽ biến thành núi kiếm mất. Giữa lúc mọi người đang nỗ lực, Tần Mục lại đứng ngẩn người, nhưng đột nhiên, một tia linh quang lóe lên trong đầu hắn. Nếu không thể tạo cột kiếm, vậy mình có thể dùng quấn kiếm thức để phân giải tia nguyên khí này không? Nghĩ là làm, hắn lập tức thử nghiệm, và rồi giữa sự ngạc nhiên của mọi người, Tần Mục đột nhiên mừng rỡ thốt lên: "Thành công, cuối cùng ta cũng đã luyện khí thành tia." Ngay khi tiếng cười của Tần Mục vang lên, toàn bộ sĩ tử và các vị tế tiểu, quốc tử giám đều ngẩn người, đặc biệt là Bá Sơn tế tiểu, người nổi tiếng miệng rộng đã lập tức lên tiếng chế giễu. Ông cho rằng một kẻ ngay cả cơ sở kiếm pháp còn chưa luyện thành mà lại được vào Thái học viện chắc chắn là do hối lộ. Trong khi đó, Tiểu Độc Vương đứng từ xa nhìn thấy cảnh này thì mừng thầm trong bụng, đây chính là tiểu sư đệ của ta sao? Trông ngốc nghếch thế này chắc chắn là dễ bắt nạt rồi. Giữa những lời bàn tán, chỉ có Tần Mục là đang vô cùng sung sướng, nhưng nếu nhìn kỹ, tiêu nguyên khí trong tay hắn hoàn toàn khác biệt, nó không phải là một sợi khí đơn thuần mà được tạo thành từ vô số thanh kiếm cực kỳ tinh vi đang không ngừng biến hóa theo quần kiếm thức. Đúng lúc này, quốc sư Duyên Khang đang nhìn chằm chằm vào tiêu nguyên khí của Tần Mục, ánh mắt hai người giao nhau, quốc sư chỉ khẽ mỉm cười và nói nhỏ: "Có chút ý tứ." Ngay sau đó, quốc sư bắt đầu giảng về kiếm thức cơ sở thứ hai do ông sáng tạo, đó là du kiếm thức. Ông cho rằng kiếm không nên bị giới hạn hình thái, có thể bay lượn tự do như rồng như phượng, như cá bơi trong nước. Tư duy đột phá này một lần nữa mở ra một thế giới hoàn toàn mới cho Tần Mục.
2 ngày giảng pháp trôi qua, quốc sư chỉ dạy thêm một chiêu cuối cùng là Toản kiếm thức. Chiêu thức này có khả năng xuyên thủng mọi hàng phòng ngự. Sau khi giải đáp thắc mắc, ông liền rời đi, để lại nửa ngày cho các sĩ tử nghỉ ngơi. Thế nhưng Tần Mục lại không hề nghỉ ngơi, hắn rơi vào trạng thái tu luyện nửa ngủ nửa tỉnh độc đáo của mình. Hắn long nhanh khắp núi như đang mộng du, nhưng vẫn không ngừng thi triển quyền pháp. Sự chăm chỉ đến điên cuồng này khiến Thẩm Vạn Vân cũng phải tự lấy hổ thẹn và quyết tâm khổ luyện hơn nữa. Sau 2 canh giờ, Tần Mục tỉnh lại, tinh thần sảng khoái vô cùng. Bất ngờ, thiếu niên tổ sư đã đứng chờ hắn từ lúc nào. Ông hỏi hắn cảm nghĩ về bài giảng. Tần Mục không tiếc lời ca ngợi quốc sư là một tồn tại giống như thiên thần. Nhưng ngay sau đó, tổ sư đã dẫn hắn đến sườn núi, nhìn xuống đạo tử vẫn đang ngồi chặn cửa, rồi nói thẳng: "Ta mời quốc sư đến đây chính là để giảng pháp cho ngươi. Ngươi đã nhận được chỗ tốt lớn như vậy, còn không đi xuống?" Tần Mục nghe vậy liền xúc động đáp: "Chỉ cần tổ sư ra lệnh, đệ tử nào dám không theo." Nhưng câu trả lời hắn nhận được lại là một cú đá trời giáng. Thiếu niên tổ sư cười lạnh, vừa đá vừa mắng: "Tiểu tử thúi, người ta chặn cửa lâu như vậy không thấy ngươi nhúc nhích, không cho ngươi chỗ tốt, ngươi có sảng khoái như vậy không? Còn không đi?" Bị đá văng xuống núi, Tần Mục xoa xoa mông, cuối cùng cũng bước ra khỏi sơn môn, đối mặt trực tiếp với đạo tử Lâm Hiên. Liệu sau 2 ngày được quốc sư chỉ dạy, thực lực của Tần Mục đã tăng tiến đến mức nào? Trận chiến đỉnh cao giữa 2 thiên tài tuyệt thế, một bên là bá thể Tần Mục, một bên là đạo tử Lâm Hiên, ai sẽ là người chiến thắng? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm kết quả trong tập sau nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.